비행기는 방금 도착했습니다. 비행기가 완전히 멈춘 후 좌석 벨트 표시등이 꺼질 때까지 자리에 앉아서 기다려 주십시오. 선반을 여실 때는 안에 있는 물건이 떨어질 수 있으니 주의하시기 바랍니다. 비행기에서 내리실 때는 발밑을 조심하시고 계단이 있는 경우 손잡이를 잡고 천천히 이동하시기 바랍니다. 오늘도 스카이팀 회원사인 대한항공을 이용해 주셔서 대단히 감사합니다. 저희 승무원들은 앞으로도 안전하고 편안하게 여행하실 수 있도록 정성을 다하겠습니다. 감사합니다. Please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. Be careful when opening the overhead bins, as items may fall out. Please watch your step as you leave the aircraft, and hold onto the handrail when going down the stairs. Thank you for choosing Korean Air, a member of SkyTeam, and we hope to see you again soon. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta vừa mới hạ cánh. Xin quý khách vui lòng giữ nguyên vị trí cho đến khi cơ trưởng tắt tín hiệu cài dây an toàn. Quý khách vui lòng cẩn thận khi mở ngăn hành lý phía trên, tránh vật dụng có thể rơi xuống. Và xin nhớ mang theo tất cả hành lý của quý khách khi rời máy bay. Cảm ơn quý khách đã tin tưởng và lựa chọn Korean Air, một thành viên của SkyTeam, và hẹn gặp lại quý khách trong các chuyến bay tới.